Có những đất nước từng là một thế lực hùng mạnh, sở hữu lãnh thổ khổng lồ và có tầm ảnh hưởng rộng khắp, nhưng giờ đây lại vô danh trên bản đồ thế giới. Trong video quốc gia nào mất nhiều lãnh thổ nhất, 5 phút thôi đã mang tới một số cái tên lừng lẫy bậc nhất như là đế quốc Anh và đế quốc Mông Cổ. Nhưng vẫn có không ít thế lực đã bị vòng xoáy lịch sử cuốn trôi, trong đó có cả những quốc gia tại Đông Nam Á. Vậy những cái tên nào được nhắc tới trong video hôm nay? Các bạn hãy cùng chúng mình tìm hiểu ngay bây giờ nha! Georgia. Ở giữa vùng núi Caucasus hiểm trở, người Georgia đã sớm hình thành các vương quốc, nhưng trong hàng nghìn năm, không ai có thể thống nhất toàn bộ. Trong đó Tao Khalilzad là thế lực hùng mạnh nhất. Dưới thời David đệ Tam, nước này thâu tóm Cali vào năm 976, mở ra quá trình thống nhất. Sau đó đến lượt Abkhazia cũng bị sáp nhập, dẫn đến sự hình thành vương quốc Georgia vào năm 1008. Đến thời David đệ Tứ, lãnh thổ tiếp tục được mở rộng, trải dài từ Biển Đen đến Biển Caspi, đồng thời kinh đô cũng được chuyển từ Kutaisi đến Tbilisi, do nơi này nằm gần với vị trí trung tâm nên thuận lợi cho giao thương hơn. Khi nữ hoàng Tamar vĩ đại ngồi lên ngai vàng, vương quốc Georgia tiếp tục phát triển với diện tích lên đến 380.000 km² vào đầu thế kỷ 13. Nó trở thành trung tâm thương mại của cả khu vực, đồng thời tỏa sáng với kiến trúc nhà thờ nguy nga, văn học và nghệ thuật nở rộ. Nhưng rồi thời Hoàng Kim cũng qua đi, khi những chiến binh đế quốc Mông Cổ và các biến động lịch sử đã cuốn trôi ánh hào quang. Dù vậy, hình ảnh vương quốc Georgia thời vàng son vẫn được người dân nơi đây coi là biểu tượng tự hào về bản sắc và khát vọng độc lập dân tộc trong suốt nhiều thế kỷ sau đó. Sau khi Liên Xô sụp đổ vào năm 1991, Georgia giành lại độc lập nhưng nhanh chóng rơi vào hỗn loạn chính trị và xung đột sắc tộc khi hai vùng Abkhazia và Nam Ossetia ly khai, để lại vết sẹo chưa bao giờ lành. Ngày nay, nếu tính theo danh nghĩa, Georgia hiện đang sở hữu diện tích 70.000 km², tức là giảm tới 81,58% so với thời điểm cực đại. Đây là nơi sinh sống của khoảng 3.700.000 người, còn GDP đạt mức 33,78 tỷ đô la và con số bình quân là 9.130 đô la. Tonga. Giữa lòng Thái Bình Dương mênh mông, có một hòn đảo nhỏ bé mang tên Tonga Tapu. Nhưng trong quá khứ, đây từng là trung tâm của một thế lực hùng mạnh. Từ năm 950, nó mở rộng nhanh chóng, trở thành đế quốc Tui Tonga và đạt lãnh thổ cực đại vào năm 1200. Dù phần đất liền tương đối nhỏ, chỉ tầm 4.500 km², nhưng họ kiểm soát tới hàng triệu km² Thái Bình Dương. Sự thành công của đế chế phần lớn dựa trên lực lượng hải quân, với các loại tàu phổ biến nhất là xuồng đôi đường dài được trang bị các cánh buồm hình tam giác. Những chiếc xuồng lớn nhất thuộc loại Kalia có thể chở tới 100 người. Cùng với đó là việc sử dụng biểu tượng tinh thần và tôn giáo, nơi các vị vua được xem như thiêng liêng, kết nối giữa con người với thần linh. Những di tích khổng lồ như là Langi, các lăng mộ bằng đá san hô vẫn còn tồn tại cho đến ngày nay, minh chứng cho sự tổ chức và kỹ thuật vượt bậc của họ. Trong nhiều thế kỷ, cái tên Tui Tonga đã trở thành nỗi khiếp sợ của cư dân Thái Bình Dương. Ví dụ như tại đảo Wallis, dù cách đảo Tonga Tapu tận 880 km nhưng vẫn chịu ảnh hưởng mạnh mẽ cả về xã hội, ngôn ngữ lẫn văn hóa. Nhưng vào thế kỷ 13, do thường xuyên chiến tranh và xung đột nội bộ, đế quốc cũng dần bị thu nhỏ với diện tích còn lại là 748 km², tức là mất đi 83,38% lãnh thổ. Dù vậy, Tonga vẫn là một thế lực hùng mạnh tại Thái Bình Dương. Họ cũng sớm tiếp xúc với người phương Tây và dần cải tạo sang Cơ đốc giáo. Để tránh bị thâu tóm, vào năm 1875, nhà vua Taufa Ahau đã tuyên bố Tonga là một nước quân chủ lập hiến, chính thức áp dụng phong cách hoàng gia phương Tây, giải phóng nông nô, thiết lập luật pháp, chế độ sở hữu đất đai, tự do báo chí và hạn chế quyền lực của các tù trưởng. Sau đó vương quốc này trở thành một xứ bảo hộ của Anh và giữ vững nền độc lập. Hiện nay, Tonga phải đối mặt với nhiều vấn đề, nhất là biến đổi khí hậu và thiên tai như là bão, núi lửa, sóng thần. Đây là nơi sinh sống của khoảng 100.000 người, GDP đạt 540 triệu đô la và mức bình quân là 5.400 đô la. Thổ Nhĩ Kỳ. Người Thuốc bắt đầu di cư vào Tiểu Á từ thế kỷ 11. Họ thành lập nên nhiều vương quốc nhỏ gọi là Beylik, trong đó có Ottoman do Osman sáng lập. Từ một thế lực có phần khiêm tốn, nhưng với tài thao lược của các vị sultan, nó đã nhanh chóng vươn lên trở thành một trong những cường quốc hùng mạnh nhất thế giới.
với lãnh thổ trải dài qua 3 châu lục là Á, Phi, Âu. Vào năm 1683, đế quốc Ottoman kiểm soát diện tích lên tới 5.200.000 km vuông. Đế quốc này không chỉ nổi bật nhờ quân đội Janissary tinh nhuệ mà nó còn là trung tâm thương mại, nghệ thuật và tôn giáo. Những công trình kiến trúc tráng lệ như là nhà thờ Hồi giáo Suleymaniye hay là cung điện Topkapı là minh chứng cho một nền văn minh hùng cường. Trong nhiều thế kỷ, Ottoman kiểm soát các tuyến đường thương mại huyết mạch, là người gác cổng giữa Đông và Tây. Nhưng mâu thuẫn giữa người Hồi giáo và Cơ đốc giáo khiến cho đế chế ngày càng suy yếu, rồi bị gọi là Âu Châu bệnh phu. Đến đầu thế kỷ 20, đế quốc Ottoman hùng mạnh ngày nào đang thở những hơi tàn. Cuối cùng thì nó đã sụp đổ sau Thế chiến thứ nhất. Ngày nay, trên mảnh đất từng là trung tâm của đế chế Ottoman, Thổ Nhĩ Kỳ hiện đại đang nuôi dưỡng một tham vọng lớn, đó là khôi phục vinh quang xưa cũ. Dưới sự lãnh đạo của Tổng thống Recep Tayyip Erdogan, Ankara đang ngày càng tỏ ra quyết đoán hơn. Nước này can dự sâu vào các điểm nóng như là Syria, Libya và xung đột ở Caucasus, cũng như là tăng cường hiện diện tại Trung Đông, Bắc Phi và cả Ban Căng. Tất cả đều là những vùng đất từng thuộc về đế quốc Ottoman. Tuy nhiên, bên dưới tham vọng địa chính trị đó là những thách thức kinh tế nặng nề, với đồng lira liên tục mất giá, lạm phát tăng cao, đời sống người dân gặp nhiều khó khăn. Ngày nay, Thổ Nhĩ Kỳ có diện tích 783.562 km vuông, tức là giảm 84,93% so với thời điểm cực đại của Ottoman. Nước này có dân số là 85.520.000 người và GDP đạt 1.320 tỷ đô la, còn con số bình quân là 15.435 đô la. Campuchia. Từng có một thời, giữa khu vực Đông Nam Á mọc lên một nền văn minh vĩ đại khiến cho cả thế giới phải ngưỡng mộ, đó chính là đế quốc Khmer với trung tâm đặt tại Angkor. Trong thời điểm năm 900, lãnh thổ của nó lên tới 1.263.322 km vuông. Suốt hàng thế kỷ, dưới triều đại của những vị vua quyền lực như là Jayavarman đệ nhị hay là Suryavarman đệ nhị, người Khmer đã xây dựng một đế chế rộng lớn, trải dài từ Campuchia ngày nay sang Thái Lan, Lào, miền Nam Việt Nam và một phần của Myanmar. Trái tim của đế chế ấy chính là Angkor Wat, công trình tôn giáo khổng lồ, vừa là biểu tượng quyền lực, vừa minh chứng cho kỹ thuật và tư duy vượt thời đại. Trong thời kỳ huy hoàng, thủ đô Angkor từng là một trong những thành phố lớn nhất thế giới, với dân số có thể lên tới 1 triệu người. Đế quốc Khmer còn là trung tâm của đạo Hindu và đạo Phật, tạo nên những giá trị văn hóa và tôn giáo vẫn còn in dấu cho đến tận ngày nay. Vì vậy, dù sau đó đã bị sụp đổ bởi nội chiến, ngoại xâm và sự suy kiệt tài nguyên, nhưng ánh hào quang của đế chế Khmer vẫn còn đó như một minh chứng rằng nơi đây từng tồn tại một nền văn minh huyền thoại, xứng đáng được gọi là kỳ quan của nhân loại. Còn khi nhìn về Campuchia của thời cận hiện đại, bức tranh lại khác xa ánh hào quang của quá khứ. Sau khi giành độc lập vào giữa thế kỷ 20, nước này nhanh chóng rơi vào vòng xoáy chiến tranh và thảm kịch Khmer Đỏ. Cho đến hiện tại, khi Campuchia đã hòa bình và đang trên con đường phát triển, thì vết sẹo quá khứ vẫn còn hằn sâu. Kinh tế của họ phụ thuộc nặng nề vào du lịch và may mặc, khiến cho đất nước dễ bị tổn thương trước những biến động toàn cầu. Tham nhũng tràn lan, khoảng cách giàu nghèo lớn và hệ thống giáo dục, y tế còn yếu kém cũng làm cho đời sống người dân gặp nhiều khó khăn. Ngày nay, Campuchia rộng 181.035 km vuông, tức là chỉ bằng 85,7% thời đế quốc Khmer. Nước này có dân số là 17.180.000 người và GDP là 47,33 tỷ đô la. Như vậy, mức bình quân đạt 2.755 đô la, thuộc hàng thấp của châu Á. Đức. Trong bối cảnh thế kỷ 19, người Đức vẫn chưa có một đất nước thống nhất, thay vào đó là một loạt các quốc gia lớn nhỏ, với hai thế lực hùng mạnh nhất là Phổ của nhà Hohenzollern và Áo của nhà Habsburg. Cuối cùng, một nước Phổ thuần Đức đã chiến thắng một nước Áo đa dạng sắc tộc. Từ đây, một thế lực mới đã xuất hiện giữa châu Âu, đó là đế quốc Đức. Với sức mạnh công nghiệp vượt trội, quân đội kỷ luật thép và hệ thống hành chính hiệu quả, họ nhanh chóng vươn lên cạnh tranh ngang hàng với Anh và Pháp, mở rộng ảnh hưởng ra toàn cầu bằng việc xâm chiếm thuộc địa ở châu Phi và Thái Bình Dương. Vào năm 1914, lãnh thổ của đế quốc Đức lên tới 2.953.161 km vuông. Nhưng tham vọng bá quyền đã kéo đế quốc này vào những cuộc chiến thảm khốc. Thế chiến thứ nhất kết thúc với thất bại nặng nề, khiến cho nước Đức không chỉ mất đi toàn bộ thuộc địa mà vùng Đông Phổ cũng bị tách rời. Từ đống tro tàn đó, chủ nghĩa dân tộc cực đoan trỗi dậy,
dẫn đến sự hình thành của đệ tam đế chế Nazi và Thế chiến thứ hai. Một lần nữa, người Đức lại gieo rắc chiến tranh và cũng một lần nữa, họ phải trả giá bằng thất bại. Từ một thế lực từng khiến cả thế giới run sợ, đất nước này bị chia làm hai, trở thành chiến trường ý thức hệ trong chiến tranh lạnh. Câu chuyện của đế quốc Đức không chỉ là một hành trình trỗi dậy phi thường, mà còn là bài học cay đắng về sự hủy diệt khi tham vọng vượt qua giới hạn. Sau hàng thập kỷ chia cắt, cuối cùng Tây Đức và Đông Đức cũng có thể tái hợp vào năm 1990. Vượt qua những khó khăn ban đầu, quốc gia thống nhất tiếp tục phát triển thịnh vượng, giữ vai trò là nền kinh tế lớn nhất châu Âu và là một trong những động cơ quan trọng của EU. Ngày nay, nước Đức rộng 357.022 km2, tức là bằng 87,91% lãnh thổ cực đại. Nó có dân số là 84.720.000 người, với mức GDP đạt 4.660 tỷ đô la, đứng thứ 3 thế giới, chỉ sau Mỹ và Trung Quốc, còn GDP bình quân đầu người lên tới 55.005 đô la. Áo. Trong lịch sử châu Âu, cái tên Habsburg từng đồng nghĩa với quyền lực. Từ một mảnh đất nhỏ ở Klettgau, thông qua hôn nhân chính trị, họ đã vươn mình trở thành một thế lực hùng mạnh. Đến thời Rudolf đệ nhất, nhà Habsburg đã mở rộng ảnh hưởng và kiểm soát nhiều vùng đất khác nhau, trong đó Áo trở thành trung tâm quyền lực của gia tộc này. Trải qua nhiều thăng trầm, vào đầu thế kỷ 19, nhà Habsburg đã thành lập đế quốc Áo với diện tích cực đại lên tới 698.700 km2. Nhưng sự đa dạng sắc tộc và tôn giáo đã trở thành mầm mống chia rẽ. Cuộc cách mạng Hungary vào năm 1848 đã làm lung lay nền tảng của đế chế, và rồi việc thất bại trước Vương quốc Phổ vào năm 1866 cho thấy sự yếu kém của gia tộc Habsburg. Một lần nữa, người Hungary lại đấu tranh, nhưng không phải bằng bạo lực mà thông qua đàm phán. Cuối cùng, Hoàng đế Franz Joseph đệ nhất cũng phải chấp nhận nhượng bộ. Theo đó, đế quốc Áo Hung đã được thành lập vào năm 1867, bao gồm Áo và Hungary cùng tồn tại song song. Hay thực thể có cùng một quân chủ, thực hiện các chính sách chung về ngoại giao và quốc phòng, còn trong các vấn đề khác, quốc hội hai bên có thể thi hành đường lối riêng. Sau đó, Áo Hung giành được quyền kiểm soát Bosnia và Herzegovina, rồi chính thức sáp nhập vào năm 1908. Hành động này đã khiến cho khu vực Ban Căng ngày càng căng thẳng hơn, cuối cùng dẫn đến vụ ám sát Thái tử Franz Ferdinand ở Sarajevo. Không lâu sau đó, Thế chiến thứ nhất nổ ra. Đế quốc Áo Hung sụp đổ hoàn toàn vào năm 1918, kết thúc hàng thế kỷ quyền lực của gia tộc Habsburg. Nước Áo khi đó bị thu nhỏ và chỉ có diện tích 83.879 km2, tức là giảm tới 87,99% so với thời điểm cực đại. Nhưng bóng tối vẫn chưa qua đi mà mọi thứ còn thậm chí tồi tệ hơn. Vào năm 1938, Áo bị Đức sáp nhập rồi tham gia trong Thế chiến thứ hai, cuộc chiến tàn khốc nhất lịch sử. Nhưng từ đống đổ nát, nước Áo đã tìm ra được một con đường hoàn toàn mới cho chính mình và trở thành một quốc gia trung lập vào năm 1955. Nhờ vậy, quốc gia nhỏ bé này có thể tập trung mọi nguồn lực để phát triển kinh tế. Ngày nay, Áo có dân số là 9.160.000 người, GDP đạt 521,27 tỷ đô la và GDP bình quân đầu người lên tới 56.907 đô la. Uzbekistan. Cuối thế kỷ 14, từ vùng đất Trung Á đầy bão cát, một nhân vật bước ra và khắc tên mình vào lịch sử. Đó là Timur, hay còn được biết đến với những cái tên khác như là Tamerlane trong tiếng Anh hoặc là Thiếp Mộc Nhi trong tiếng Hán. Ông xuất thân từ bộ tộc Ba Lát, có nguồn gốc Mông Cổ nhưng đã bị thuốc hóa và theo đạo Hồi. Thông qua hàng loạt cuộc chiến tranh, Timur đã xây dựng nên đế quốc Timurid, một trong những cường quốc hùng mạnh nhất thế giới thời bấy giờ. Vào năm 1405, nó đạt diện tích lên tới 4.400.000 km2. Nhưng hào quang ấy đi kèm với sự tàn bạo khét tiếng. Những ghi chép lịch sử kể rằng Timur đã từng để lại hàng chục nghìn cái đầu chất thành kim tự tháp người, gieo rắc nỗi kinh hoàng khắp nơi ông đi qua. Song song với máu lửa thì đế chế này cũng là cái nôi của văn hóa và nghệ thuật, với Samarkand trở thành trung tâm rực rỡ với những công trình Hồi giáo tinh xảo, thư viện đồ sộ và những học giả lỗi lạc. Sau khi Timur qua đời vào năm 1405, đế chế này dần suy yếu và không còn giữ được sự thống nhất, cuối cùng đã bị thay thế bởi các thế lực khác trong khu vực. Đặc biệt, thời đại của Timur có tính chất kép, phản ánh cả nguồn gốc thuốc Mông Cổ và sự ảnh hưởng mạnh mẽ của văn hóa Ba Tư. Do đó việc xác định xem ông thuộc dân tộc nào cũng không phải là đơn giản.
Nhưng do trung tâm của đế chế nằm tại Uzbekistan nên nước này đang cố gắng khẳng định bản sắc bằng cách tôn vinh Timur như một vị anh hùng dân tộc. Tượng đài Timur sừng sững ở thủ đô Tashkent. Hình ảnh ông xuất hiện trên tiền tệ và lịch sử chính thống mô tả ông như người khai sinh ra quốc gia thay vì một kẻ chinh phạt tàn bạo. Samarkand và Bukhara, những viên ngọc văn hóa từng rực rỡ dưới thời Timurid, nay đã được phục dựng thành điểm đến du lịch, thu hút du khách từ khắp nơi trên thế giới. Tuy nhiên, đằng sau lớp vỏ di sản huy hoàng, Uzbekistan hiện tại đang phải đối diện với nhiều thách thức nội tại. Đó là hệ thống chính trị mang tính tập trung quyền lực, tình trạng tham nhũng diễn ra mạnh mẽ, trong khi thất nghiệp và nghèo đói vẫn là một vấn đề với một bộ phận dân cư. Hiện nay, Uzbekistan rộng 1.564.116 km², tức là giảm 89,8% so với đế quốc Timurid, còn dân số là 36.930.000 người, thuộc hàng đông dân nhất trong số các nước Trung Á, trong khi GDP đạt 114,96 tỷ đô la và mức bình quân đầu người là 3.113 đô la. Hàn Quốc. Trong lịch sử Đông Bắc Á, bên cạnh Trung Hoa khổng lồ và các dân tộc du mục thiện chiến, từng tồn tại một thế lực khác. Quay trở lại quá khứ, vào năm 37 trước công nguyên, Đông minh Thánh vương Gojumong đã thành lập nên Vương quốc Cao Ly. Nó từ từ mở rộng và đạt lãnh thổ cực đại lên tới 1.030.903 km² vào năm 412, dưới thời của Quang Khải Thổ Thái vương Godamdok. Về phía Bắc, ông tiến hành đàn áp người Khiết Đan và người Túc Thận. Ở phía Nam, cả Tân La, Bách Tế và Già Gia đều phải thuần phục. Những chiến thắng lẫy lừng ấy biến Cao Câu Ly trở thành biểu tượng của lòng tự hào dân tộc. Không chỉ mạnh về quân sự, họ còn để lại hàng loạt các di sản văn hóa, bao gồm các ngôi mộ hoàng gia, những bức bích họa tinh xảo và nhiều thành lũy đồ sộ. Dù vậy thì đến thế kỷ thứ 7, vương quốc này dần suy yếu rồi bị liên minh Tân La, Đường đánh bại vào năm 668. Nhưng trong ký ức dân tộc Triều Tiên, Cao Câu Ly mãi là một hào quang lịch sử, là niềm kiêu hãnh bất diệt chứng minh rằng người Triều Tiên từng có thời đứng ngang hàng với các đế chế vĩ đại nhất phương Đông. Ngày nay, dù bị chia cắt thành hai quốc gia, cả Triều Tiên và Hàn Quốc đều công nhận Cao Câu Ly là tổ tiên chung. Thậm chí vào thập niên 1960, Triều Tiên từng đòi Trung Quốc trao lại vùng Tập An, nơi từng là kinh đô của Cao Câu Ly. Trong khi vào những năm 2000, Trung Quốc lại bất ngờ tuyên bố Cao Câu Ly chỉ là một phần lịch sử của mình, thuộc về các dân tộc thiểu số trong lãnh thổ Trung Hoa. Họ đã thực hiện những dự án khám phá lịch sử ở Mãn Châu, Nội Mông, Tân Cương và Tây Tạng, đồng thời khẳng định rằng bất kỳ dân tộc hoặc là một nhà nước tiền nhiệm chiếm đóng một phần của Trung Quốc ngày nay đều được coi là một phần của lịch sử văn hóa. Trước động thái ấy, cả Triều Tiên và Hàn Quốc đều tiến hành phản đối. Đặc biệt, Hàn Quốc đã tiến hành sản xuất bộ phim Jumong nói về nhân vật đã sáng lập Vương quốc Cao Câu Ly. Ngày nay, Triều Tiên có diện tích là 120.538 km² và dân số là 26.245.000 người, còn GDP đạt mức khiêm tốn là 30,5 tỷ đô la, cùng với con số bình quân chỉ là 1.162 đô la. Trong khi Hàn Quốc nhỏ hơn một chút với 100.363 km², như vậy thì nước này đã mất đi 90,26% so với Cao Câu Ly. Nơi đây có dân số 51.750.000 người, GDP đạt mức 1.870 tỷ đô la và con số bình quân lên tới 36.135 đô la. Monaco. Ngày nay, Monaco được biết đến như một thiên đường giàu có ở bên bờ Địa Trung Hải, nhưng ít ai ngờ rằng lịch sử quốc gia tí hon này lại chứa đầy thăng trầm và tranh chấp lãnh thổ. Vào năm 1297, dòng họ Grimaldi đã đặt nền móng cai trị khi chiếm giữ pháo đài trên mũi Le Rocher. Sau đó thân vương quốc Monaco đã dần mở rộng rồi kiểm soát hai vùng đất rộng lớn hơn là Menton và Roquebrune với tổng diện tích là 25,41 km². Nhưng vào đầu thế kỷ 19, hàng loạt các biến động đã khiến tình hình châu Âu thay đổi. Phong trào dân chủ làm cho hoàng gia Monaco lo lắng, tìm cách củng cố chế độ quân chủ. Trong khi nền kinh tế bị ảnh hưởng nên chính phủ quyết định tăng thuế, nhưng lại có sự bất công rõ ràng. Nếu như thủ đô Monaco, nơi chiếm 1/4 dân số, nhận được sự ưu ái, thì tại Menton và Roquebrune, những địa phương có nền kinh tế phát triển hơn nhờ trồng trái cây và buôn bán lại ít được sự quan tâm đầu tư tương xứng. Kết quả là người dân ở đây ngày càng bất mãn, dẫn tới cuộc bạo loạn vào năm 1847, khiến cho cả hai quyết định ly khai và gia nhập Vương quốc Sardinia. Sau đó vùng này lại được chuyển giao cho Pháp.
Do đó mà ngày nay, Monaco sở hữu diện tích khiêm tốn 2,03 km², tức là mất đi 92,01% lãnh thổ và nhỏ thứ nhì trên thế giới, chỉ sau Vatican. Đây là nơi sinh sống của 38.631 người, với GDP vào năm 2024 đạt mức 10,13 tỷ đô la và con số bình quân đầu người lên tới 262.224 đô la. Brunei. Trong lịch sử Đông Nam Á hải đảo, đế quốc Brunei từng là một thế lực hàng hải hùng mạnh. Vào năm 1521, nó nắm giữ phần phía bắc của đảo Borneo, quần đảo Sulu, một phần của đảo Palawan và vươn xa tới tận Luzon. Tổng diện tích ước tính lên tới 80.000 km². Lúc ấy, Brunei kiểm soát các tuyến thương mại quan trọng trên Biển Đông và xây dựng quan hệ chặt chẽ với Trung Quốc cũng như các vương quốc Hồi giáo khác. Tuy nhiên, sự cạnh tranh từ các cường quốc châu Âu như là Tây Ban Nha, Bồ Đào Nha và sau này là Anh và Hà Lan đã thu hẹp phạm vi ảnh hưởng của Brunei. Nội bộ triều đình chia rẽ, cộng thêm các cuộc nổi dậy và xung đột với nước láng giềng, khiến cho đế chế từng hùng mạnh phải co cụm lại chỉ có một vùng nhỏ trên đảo Borneo. Đến thế kỷ 19, họ gần như mất hết các lãnh thổ và nguy cơ biến mất hoàn toàn khỏi bản đồ là điều hiển nhiên. Vì vậy nước này đã quyết định trở thành một xứ bảo hộ của Anh. Trong thời gian sau đó, Brunei trải qua hàng loạt các biến động, từ việc khám phá dầu mỏ, bị Nhật Bản xâm lược đến ý tưởng gia nhập Liên bang Malaysia, nhưng nó vẫn tiếp tục là một phần của Vương quốc Anh cho tới năm 1984. Ngày nay, Brunei với diện tích là 5.765 km², tức là nó đã đi mất 92,79% lãnh thổ so với thời kỳ Hoàng Kim. Với dân số vào khoảng 450.000 người, cùng với GDP năm 2024 là 15,46 tỷ đô la, thì con số bình quân là 34.356 đô la. Đây là quốc gia giàu có thứ nhì Đông Nam Á, chỉ sau Singapore. Đó là nhờ vào nguồn tài nguyên khổng lồ với 1,1 tỷ thùng dầu mỏ và 260 tỷ mét khối khí đốt. Dưới sự lãnh đạo của quốc vương Hassana Bolkiah, một trong những nhà quân chủ giàu có nhất thế giới, Brunei đã xây dựng hình ảnh một vương quốc Hồi giáo thịnh vượng với hệ thống phúc lợi xã hội đáng mơ ước. Tajikistan. Cư trú dọc theo dòng sông Amu Darya, cộng đồng người Tajik hiện bị chia cắt biên giới giữa hai nước là Afghanistan ở phía nam và Tajikistan ở phía bắc. Còn trong quá khứ, họ không chỉ thống nhất mà còn là một thế lực hùng mạnh tại khu vực. Cụ thể vào năm 1175, từ vùng Go nhỏ bé, đế quốc Ghurid đã phát triển cực kỳ nhanh chóng. Vào năm 1200, họ sở hữu diện tích lên tới 2 triệu km², trải dài từ vịnh Bengal đến vịnh Ba Tư. Do đó, đội quân của đế quốc này có nhiều thành phần đa dạng, bao gồm cả người Tajik, người Ba Tư, người Thuốc và người Pashtun. Khi tràn vào Nam Á, họ đã phá hủy các trung tâm học thuật Phật giáo như Đại học Nalanda hay là thành phố Sanat. Nhiều công trình Hindu đã bị cướp phá rồi bị thay thế bởi các nhà thờ Hồi giáo. Nền văn minh Ấn Độ từng huy hoàng, giờ đây suy tàn nghiêm trọng. Dù đế quốc Ghurid chỉ tồn tại một thời gian ngắn, nhưng nó vẫn đóng vai trò quan trọng trong lịch sử khi đã tạo điều kiện để các thế lực Hồi giáo dễ dàng tiến vào tiểu lục địa Ấn Độ. Hiện nay, trên thế giới có khoảng 20 triệu người Tajik, trong đó có 9.639.000 người ở Afghanistan và 8.763.000 người ở Tajikistan. Cả hai đều có rất nhiều vấn đề, với Afghanistan nổi bật về sự bất ổn liên tục, làm cho hàng triệu người phải chạy trốn sang nước ngoài. Còn Tajikistan sau khi giành độc lập vào năm 1991, nước này rơi vào một cuộc nội chiến đẫm máu kéo dài 5 năm, khiến cho nền kinh tế kiệt quệ và xã hội bất ổn. Dù đã tái thiết, đất nước hiện vẫn nằm trong nhóm nghèo nhất khu vực, phụ thuộc nặng nề vào kiều hối từ lao động di cư khi chiếm tới 45% GDP. Đây là mức cao nhất thế giới. Trên chính trường, Tổng thống Emomali Rahmon nắm quyền lực từ năm 1992 cho đến nay, xây dựng một chế độ mang tính độc tài, kiểm soát chặt chẽ đời sống chính trị và xã hội. Ngày nay, Tajikistan rộng 143.100 km², tức là đã mất đi 92,85% lãnh thổ so với thời kỳ đỉnh cao của đế quốc Ghurid. Với dân số là 10.190.000 người và GDP đạt mức 13,54 tỷ đô la, thì con số bình quân là 1.329 đô la, thuộc hàng thấp nhất châu Á. Litva. Trong quá khứ, Công quốc Litva chỉ là một vùng đất xa xôi, ít được chú ý. Nhưng nhờ sự lãnh đạo tài tình của Mindaugas, vị vua đầu tiên đăng quang vào năm 1253,
đất nước đã dần thống nhất và vươn lên trở thành cường quốc. Sau khi ông qua đời, Litva suy giảm vị thế và mất đi lãnh thổ, nhưng họ cũng sớm phục hồi và vươn mình mạnh mẽ trong thế kỷ 14. Dưới triều đại của những vị vua anh minh như là Gedimidas và Vitawas, Đại công quốc Litva đã mở rộng lãnh thổ một cách chóng mặt. Nó kiểm soát vùng đất rộng lớn với diện tích cực đại lên tới 930.000 km2, trải dài từ biển Baltic đến biển Đen. Dù vậy, người Litva sớm gặp phải những đối thủ đáng gờm và lãnh thổ bị thu nhỏ đáng kể. Đó là thân vương quốc Moscow tại phía đông theo chính thống giáo và dòng hiệp sĩ Teuton Livonia ở phía bắc theo Tin lành. Cuối cùng, Litva quyết định liên minh với Ba Lan do cả hai đều theo Công giáo. Qua đó dẫn đến sự thành lập của thịnh vượng chung Ba Lan và Litva vào năm 1569. Trong liên bang này, Đại công quốc Litva vẫn duy trì sự khác biệt về chính trị, về pháp luật, quân đội và ngân khố riêng biệt. Tuy nhiên qua thời gian thì giới quý tộc dần bị Ba Lan hóa mạnh mẽ. Tiếng Ba Lan đã được sử dụng phổ biến trong hành chính, văn học và đời sống thường nhật, trong khi tiếng Litva bị đẩy lùi và chỉ còn phổ biến trong tầng lớp nông dân. Trải qua hàng loạt các biến động, mãi đến năm 1991, khi Liên Xô sụp đổ thì người Litva mới có một quốc gia độc lập. Từ một nền kinh tế kiệt quệ, quốc gia này đã nhanh chóng hội nhập vào phương Tây, trở thành thành viên của EU và NATO vào năm 2004. Nhờ đó, Litva đã đạt mức tăng trưởng kinh tế nhanh chóng, dù vẫn phải đối mặt với sự thù địch của Nga và Belarus. Ngày nay, Litva có diện tích 65.300 km2, tức là mất tới 92,98% so với thời kỳ Hoàng Kim và thế kỷ 16. Đây là nơi sinh sống của khoảng 2.890.000 người và GDP vào năm 2024 đạt mức 84,85 tỷ đô la, còn con số bình quân là 29.360 đô la. Trên đây là những quốc gia đã mất đi phần lớn lãnh thổ của mình. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo.